Kính thưa quý vị, bộ bánh xe của máy bay hàng không bị gãy trong lúc máy bay hạ cánh, tin từ New York. Một chiếc máy bay của hãng hàng không Southwest Airlines đưa lại sự sợ hãi và gây thương tích đến cho một số hành khách tại phi trường LaGuardia Airport của New York trong ngày 22 tháng 7 năm 2013 khi bộ bánh xe của chiếc máy bay này bị gãy. Có 8 người bị thương khi bộ bánh trước của chiếc máy bay loại Boeing 737 của Southwest đáp cánh. Phi trường bận rộn LaGuardia đã phải đóng cửa hơn 1 tiếng đồng hồ sau vụ tai nạn. Các nhà điều tra đang tìm hiểu nguyên nhân đưa đến bộ bánh xe của máy bay bị gãy.